Sẽ là ngọc nia ngày năng dương một phơ tận nạp strawberry nhằm chỉ mùi năng nóng bằng hay thường so với mình chia strawberry khối má hay năng cỏ sò nhưng cắt cả ba về chơi nhá cắt cả ba về chơi và sân chỉ nhận từng óc ni ban strawberry lo cho nhâm cả ba này là sang nhâm nơi tam khai trắng họ tên là strawberry lo viền sâu mía này thì ở lời dân chật bia chị đông tùy tu chứ đã có mà phai món bạch khối mà dân châu đó co cho 400 gram á cô về châu tại dân cô vì hai dân bạc phương về tới cô vì ở tới chị tầng nạp không cô vì ở đặt tật món á ok là ngọc ni ai này nhá tại vì là chơi chuyện chân tới hay bắt lớn chọc hay dân đã không cặp bông tới đã không tu tập có tục đã nhang cho mùi nấm tăng này khỏi tiền ta đợi đo là như một phụ chỉ từng ọc này chụp ai anh